Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 111, sau khi cảm nhận được sự biến hóa ở tại nơi Thạch Hạo nằm xuống, rất nhanh mọi người đã tụ tập đông đủ và bắt đầu bàn luận. Thế nhưng, cũng trong lúc đó, tại Thạch Quốc, sau khi Thạch Hạo qua đời, đám người của các giáo lại một lần nữa có ý định xấu nhằm chiếm đoạt nơi này. Và rất nhanh, đám người kia đã xuất hiện, nương theo đó từ trên trời cao, những tia sét kèm theo lốc xoáy đã liền phóng xuống. Sau đó, âm thanh vang vọng kèm theo những lời hăm dọa từ đám người của các giáo cũng liền vang lên trên toàn Thạch Quốc. Bởi vậy, để đối diện với đám người kia, ở bên trong hoàng cung, Thanh Phong cùng những vị thân cận của mình rất nhanh cũng đưa ra kế sách với đám người đó. Trở lại với Thạch Hạo, tại nơi anh ấy nằm xuống, thời gian trôi qua, dưới sự quan sát của mọi người, ở trên người anh ấy rốt cuộc cũng phát sinh biến hóa. Nương theo đó, ở phía dưới, từ phía trước ngực Thạch Hạo, một luồng ánh sáng vàng xuất hiện. Sau đó, nó dần dần bao phủ lấy toàn bộ cơ thể anh ấy. Lúc này đây, toàn bộ cơ thể của Thạch Hạo đã bị bao phủ bởi một luồng ánh sáng chói lóa, khí tức thần thánh tràn ngập nơi này. Chứng kiến chuyện này, mọi người rất bất ngờ, nhanh chóng dùng con mắt trùng đồng quan sát. Mao Cầu nó cảm nhận được ở trên người của Thạch Hạo lúc này tràn đầy khí tức luân hồi. Điều này làm mọi người kinh ngạc vô cùng. Bởi vậy, hy vọng Thạch Hạo có thể sống lại để xuất hiện trong tâm trí của mỗi người. Cứ thế, thời gian trôi qua, luồng ánh sáng vàng chói lóa bên ngoài cơ thể của Thạch Hạo càng ngày càng sáng hơn. Sau đó, thân thể Thạch Hạo cũng liền có những sự biến hóa kỳ lạ. Trên cái chuyện này, tộc trưởng đã liền chạy tới bên Thạch Hạo. Lúc này đây, sau một đoạn thời gian im lặng, rốt cuộc thân thể Thạch Hạo cũng có một chút lay động, sức sống lại một lần nữa ùa về. Từ sâu trong đại não của Thạch Hạo, những ký ức vốn đang ngủ say, rốt cuộc cũng tràn về. Từng kỷ niệm với người thân lại một lần nữa xuất hiện. Lúc này, Thạch Hạo như nhớ lại tất cả mọi thứ, từng kỷ niệm, từng con người đi theo năm tháng cùng mình trưởng thành đã liền xuất hiện trước mắt. Và rất nhanh, tỉnh lại từ sâu trong ký ức, Thạch Hạo như bừng tỉnh. Nương theo đó, ở dưới mặt đất, thân thể Thạch Hạo đột nhiên phóng lên. Sau đó khi nó dừng lại, lấy Thạch Hạo làm trung tâm, một luồng ánh sáng chói lóa đã liền bao phủ toàn bộ nơi này lại. Cuối cùng, từ trong luồng ánh sáng đó, hai mắt Thạch Hạo chậm chậm mở ra, một luồng khí thế cuồng bạo tỏa sáng, làm nơi đây như bao phủ bên trong khí thức thần thánh. Trên cái chuyện này, mọi người vô cùng vui sướng. Rốt cuộc, Thạch Hạo của họ cũng niết bàn tái sinh trở về. Còn Thạch Hạo đứng giữa không trung, trên miệng anh ấy đột nhiên phun ra một luồng khí độc màu đen, rồi dần dần tiêu tán. Cảm nhận được chuyện này, Thạch Hạo sung sướng, chẳng những được bỏ lại lời nguyền của tên thần tới từ tiên điện, thân thể còn mạnh hơn trước rất nhiều. Và rất nhanh, nhìn mọi người đang hò reo trước mắt, Thạch Hạo đã liền đến bên và cùng mọi người ôm lấy nhau trong niềm hạnh phúc. Ngay lập tức, tất cả liền trở về Thạch Thôn và mở một bữa tiệc linh đình để chào đón sự trở lại của Thạch Hạo. Trong khoảng thời gian đó, mọi người cùng nhau ăn uống và trò chuyện rất vui vẻ. Thế nhưng, họ cũng không quên hỏi về tình hình của Thạch Hạo. Thời gian trôi qua, ở tại Thạch Thôn, Thạch Hạo đã làm rất nhiều việc. Thế nhưng, nhận được tin về Thạch Quốc, anh ấy lại có chút lo lắng. Bởi vậy, gặp tộc trưởng, Thạch Hạo cũng liền nói với ông, mình sắp phải đi rồi. Không những vậy, sau khi làm xong mọi chuyện ở tại đây, mình sẽ đi thượng giới một chuyến. Sau khi nghe xong những tâm sự của Thạch Hạo, tộc trưởng đã liền đưa cho anh ấy một lời khuyên. Nghe xong, Thạch Hạo liền rơi vào trầm tư, quay đầu lại, anh ấy liền nhìn về phía chân trời phía xa và đắm chìm trong nó. Thời gian trôi qua, hoàng cung Thạch Quốc lại một lần nữa xuất hiện dị tượng. Sau đó, ở giữa bầu trời, một luồng ánh sáng chói mắt xuất hiện. Ở dưới mặt đất, một con rồng mang theo ánh hào quang rực rỡ, đột nhiên phóng lên trời cao và cất lên những tiếng gầm thét. Lúc này, ở giữa không trung, sau khi luồng ánh sáng chói mắt dần thu liễm, một thân ảnh nam nhân với đôi cánh đỏ rực cũng chậm rãi hiện ra. Nhìn thấy người này, mọi người đều bất ngờ, đó là Thạch Hạo. Bởi vậy, không ai dám nhìn vào mắt mình rằng nam nhân kia vẫn còn sống. Còn Thạch Hạo đứng giữa trời cao, hai mắt anh ấy đột nhiên nhắm lại. Nương theo đó, ở bên ngoài, tinh khí cuồn cuộn liền phun trào mạnh mẽ. Cuối cùng, chậm rãi mở hai mắt, bàn tay lóe lên, từ chân tay Thạch Hạo, một luồng hào quang sáng chói đã liền đi ra, sau đó phóng thẳng lên trời cao. Nương theo đó, trận pháp bảo vệ Thạch Quốc đã lại một lần nữa bao phủ nơi này. Trên cái chuyện này, dân chúng khắp nơi sôi trào cùng kinh ngạc. Và tiếp theo đây, Thạch Hạo đã trở về, hành trình chinh phạt những đại giáo lớn sẽ chuẩn bị diễn ra. Và trong những đại giáo gây khó khăn cho Thạch Quốc, nơi nào sẽ được Thạch Hạo hỏi thăm đầu tiên? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha! Đến đây thì hết tập 112 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.